Trang phục của họ giống nhau đến kinh ngạc, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, sao họ lại bị bắt gặp mặc đồ giống nhau lần nữa? Tôi vừa đặt điện thoại xuống và tin này hiện lên danh sách chủ đề thịnh hành. Tôi thực sự, những chiếc áo khoác kaki đó, những chiếc khẩu trang đen đó, một người mặc ở Giang Tây trong thời gian nghỉ quay phim, người kia mặc ở Bắc Kinh sau khi ghi hình một chương trình, thời gian và địa điểm khác nhau nhưng họ ăn mặc giống nhau đến vậy. Nhìn vào ảnh, sao gu thời trang của họ lại giống nhau đến thế? Việc trang phục của người nổi tiếng giống nhau không phải là chuyện mới lạ, dù sao thì quần áo của họ cũng thay đổi liên tục, nhưng khi nói đến những chi tiết như của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thì khá thú vị. Áo khoác kaki thường là màu sắc dễ phối, phù hợp với hầu hết mọi người, nhưng viền đen quanh cổ áo, cộng thêm việc cả hai đều thích đeo khẩu trang đen, ngay lập tức khiến họ trông giống nhau. Tôi tự hỏi liệu các nhà tạo mẫu của họ có cùng nhắm đến một phong cách không? Hoặc có lẽ đó chỉ là sự trùng hợp, ngay cả các nhà tạo mẫu cũng thấy nó trông đẹp. Tôi nhớ hồi Hứa Khải đang quay phim, trong vòng 800 dặm, nhiều bức ảnh của anh ấy thời đó đều có phong cách tương tự.